Sau đây là kết quả xổ số Bình Thuận thứ 5, ngày 9 tháng 5 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 6. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 0, 7. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4440, 5286, 0799. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 8409. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 54269, 47393, 34054, 78530, 78031, 61904, 20461. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 11727, 85350. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 26721. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 30239. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 7733364. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 7, 7, 3, 3, 6, 4.